cũng cùng cái đơn vị số của cái đồng hồ của mình. Rồi qua đây về màn hình chính, về màn hình chính là ở đây. Rồi xong rồi thì đó là setup. Cái nữa kiếm thằng này vô. Rồi xong mình cần nhập jack thì lấy cái jack này đưa qua đây. Rồi nhập vô, lấy số này đưa qua đây, đặt số này là ở đây, hiểu không? Rồi sau một cái giai đoạn là đo jack. Tới cái tiếp giai đoạn lắp dao, bật chế độ la bàn. Rồi. Đối với cây dưa tâm này thì tốc độ của nó tối thiểu đó là 700. Thay đổi tốc độ mô tô S 700. Input nút xanh kiểm tra lại chưa đâu không? Mới là 700. Rồi xác nhận cái trục ớt đủ rồi. Rồi ở đây vậy đây, bấm ở đây quay, đó là mình chia tâm. Nếu mà muốn chia tâm thì vô cái màn hình này để đó. Một cái nữa tìm thằng này đó. Cái này không đúng, cái này không đúng, cái này không đúng, cái này mới đúng. Đối với mình chia, quay lên cái màn hình này, cái này mới đúng. Rồi chế độ chia, chế độ chia một thôi á. Đó, thấy thẳng rồi, nhích cái này xíu, nhích này chậm lại, chậm lại, chậm lại, thấy nó chạy qua một bên này, thấy cái cây chia tâm á, nó ở phía một bên này, lúc đó mình bấm đây skip bot một lần, mình đăng chia chữ ít một lần rồi xong. Qua ok. Rồi ok. Ở đây skip bot thêm cái nữa, đó là mặt đầu tiên là mặt A, mặt thứ hai là mặt B, đều là chữ X. Xong một cái rồi qua đây xác nhận thì nó sẽ nhảy vô đây dòng này, nhảy vô chữ X đó. Ok là xong một chiều. Rồi đối với chiều này thì chiều kéo chạy. Rồi đó là chiều Y. Một cái, hai cái, xác nhận ok vô. Đó là chiều kia. Còn cái này á, mình làm cái này mình sẽ kéo cái đi, đúng không? Bỏ 5 ly, 5 ly đó là cây chia tâm của mình là 10 ly, hiểu không? Rồi về không
Nó kéo ra bao nhiêu? 26.2. 26.2 phải không? Rồi 26.2 giữ nguyên đó. Keep it cái keep it cái cái này yes vô. Xong giai đoạn chia. Xong giai đoạn chia rồi là xong hết rồi. Chỉ còn một cái giai đoạn nữa là giai đoạn hai dao. Lấy dao cho đúng cái chương trình rồi thì mình lo dao. Cái khâu này phải có, cái khâu này không được quên, khâu này quên là banh cành luôn á. Cái này như quy trình mình đo dao rồi là xong bên đó là cái chừng nữa nó chạy xuống dao nó trình là tự nó xuống luôn ha. Đúng rồi, tự nó lụm trúng dao của mình. Dạ. Là cái độ nó ăn xuống nhiêu là trên lập trình có thật. Đúng. Rồi, qua đây. Dao chạm cái này nha. Cho vị trí hai kim về không hết. Ở đây quay về đó, hiểu không? Rồi về màn hình chính, bấm vô đây một cái, vô đây một cái, vô đây một cái, không có phải không? Vô setup này nè, một cái ở đây, vô đây một cái. Cây dao đầu tiên, cây dao đầu tiên đúng không? Thì nó là số 1. Một ở đây setup, xác nhận hay là không thế không xác nhận. Nếu mà xác nhận thì bấm chữ Y, nó sẽ nhảy số đó. Một lần nữa kiểm tra lại đúng không? Đó là xong một cây. Lên quay về đó. Đó là thứ tự cây thứ nhất. Đâu mình sẽ đo cây thứ hai. Đây. Rồi. Đây là cây dao thứ hai nha. Số 2. Cây dao thứ nhất mình đã đo rồi, tới cây dao thứ hai. Rồi bấm ở đây. Rồi xác nhận. Đây, xong cây dao thứ hai. Rồi kế tiếp là cây dao thứ ba. Rồi dao cây thứ ba.
thôi, mấy cái quy trình trước mình làm đó nó có bị mắc không ạ? Không, nó đã lưu rồi đó. Dạ. Đó là dao thứ ba. Thứ ba này phải không? Dạ. Xong rồi cây thứ tư. Dao thứ tư. Đây một cái. Yes. Thử lại cái. Rồi, xong. Xong phải không? Rồi, lấy chương trình. Ở đây. Một cái. Body khạc. Một cái. Coi cái đó là cái gì? Cái này. Lấy chương trình vô. Tên dao D10. Đó. Rồi, xong bật chế độ auto. Chế độ chạy tự động mà. Đúng rồi, chế độ auto là chế độ chạy tự động. Rồi. Đây nè. Đó, nó sẽ gấp trúng cái dao của nó.